sáng sớm tại Big Bear City. Hôm nay ngày 28 tháng 1 năm 2022, gia đình đang ở trên độ cao gần 7.300 feet, tức là hơn 2.000 cây số. Big Bear chính thức trở thành thành phố vào năm 1980. Cư dân ở đây có nguồn gốc từ người bản địa Mỹ là bộ tộc Serrano. Serrano tiếng Tây Ban Nha có nghĩa là núi hay là người miền núi. Cả nhà đang ăn sáng trước khi đi chơi tuyết, đi chơi hồ Big Bear Lake. Mia cũng tham gia. Chú Út chưa ăn sáng, chú Út ngồi thưởng thức cà phê đấy. Bác Nam, bà ngoại lo ăn sáng. Nếu vừa ăn sáng vừa làm việc. Mia chỉ thích xem phim của Mia thôi, chứ không phải dùng laptop để xem phim hoạt hình. Vì Mia nhận ra những người thân quen từ ba mẹ, ông bà, chú dì. Đấy, hai mẹ con thưởng thức. Chú Khuê cũng có cà phê như mọi người. Đấy, cũng ly đó. Hai mẹ con cụng ly đó, cụng ly tại Big Bear trên cao 7.300 feet. Gà đi về thì Mia kéo cái thùng nè. Mia đó, mọi người chuẩn bị đó, Mia phụ dọn dẹp đồ để đi đó, đó. Đó, mọi người chuẩn bị đó, Mia phụ dọn dẹp đồ để đi đó, đó. Đó, mọi người chuẩn bị đó, Mia phụ dọn dẹp đồ để đi đó, đó. Giỏi không? Đó, Mia giỏi không? Té rồi. Ồ, Mia giỏi quá. Té rồi, đỡ lên. Một cái cam, tao không ăn đâu, con lấy bước thôi. Lấy cam, cam để lên lá đi. Con lấy cam để đâu? Chơi. Mia đi đâu rồi? Mia trốn đâu rồi ha? À. Bây giờ trốn vô chỗ cái lò sưởi nè. Thấy chưa? Trong xe thì 6 phút. À, mọi người đang dọn đồ để đi về. Mấy cái này tí xíu mình coi. Nhà phía trước con nhà đang mướn. Xa bên kia là đồi núi, những dãy nhà này là của người là cư dân họ ở, có nhiều nhà thì họ cho thuê. Đang chuẩn bị nè, chuẩn bị. Bye bye ngoại đi, bye bye nha. Núi Big Bear, sáng mai sáng 28. Bị lên đường đường về. Mình dùng cách này. Nói Cali không có tuyết, nhưng mà trên núi Big Bear lúc nào cũng có tuyết. Chuẩn bị đi về. Cái này là
Tiếp làm đó. Đẹp á, đẹp ánh sáng đẹp. Chụp lấy cái hết cái thông đó. Chụp mọi người chuẩn bị à. Lên xe đi về. Đây còn đóng phim. Ngồi đó ai cũng chụp nó ngồi vô. Chụp nó ngồi vô thôi. Diễn viên nha. Trời 10 năm rồi đi. Đắt hàng quá. Ai chụp đi diễn viên nhí thì phải đóng tiền nha. Còn nữa đó. Rồi chụp chụp mũ. Đứng đó mới thích. Try to remember the calm of September when love was an ember about to blow. Try to remember, and if you remember, then follow. Giờ đi làm thiệt lạnh của chị đỏ rồi mà Mía vẫn không có chịu đi, vẫn thích ngồi ở cái cầu thang nha. Mía ơi lên xe nha con, đi lên xe nha. Hồ Big Bear ngày nay có từ sau 1845 và đó là một hồ chứa nước lớn chung quanh cái thành phố nhỏ, có ngày nay khoảng chừng trên 5.000 cư dân chính thức sống tại hồ Big Bear, còn ngoài ra là các du khách. Là hồ Big Bear, Big Bear này. How many seas must the world say before. Ngày nay hồ Big Bear được coi là viên ngọc của khu rừng quốc gia San Bernardino và Big Bear nổi tiếng với trượt tuyết hàng năm hoặc là đi xe đạp trên núi hoặc là trèo núi. Ê, con gấu này nằm rồi. Túc vui vẻ kìa. Mẹ và Túc Quê đang chuẩn bị đi lên ngồi chiếc ghế của gia đình Kennedy tặng cho khu vực này. Đây là chiếc ghế của gia đình Kennedy. Túc Quê đòi ngồi lên chiếc ghế này. Túc Quê được ngồi trên chiếc ghế của gia đình Kennedy tặng cho Big Bear Lake. Nhìn xuống ba hồ, thấy ông ngoại, chú út và mọi người đang đi từ cái hồ đi lên. Đó, ngồi đúng rồi, ngồi đúng điệu rồi. À.
khóa quay phim. Phim hai chú cháu nè, đó xinh quá, xinh quá. Mí Ham chơi giống ai? Mí Ham chơi giống ai? Giống chú Phúc. Giống ai? Trời ơi, thật là giống chú Phúc này chứ. Giống chú Phúc. Đi xuống hồ Big Bear rồi mà lạnh quá. Cái lỗ mũi đỏ hồ luôn kìa. Con đang đi trên đường phố của Big Bear City. Ở đây có một con gấu con đang đi bên cạnh gấu mẹ. Đằng trước mặt là làng Big Bear và đại lộ Big Bear. Người Serrano tới đây cư ngụ từ cách đây 1500 đến 2000 năm. Lịch sử hiện đại của thành phố Big Bear bắt đầu từ năm 1860 khi một người thợ săn gấu tên là William Holcomb phát hiện ra vàng tại vùng núi này. Vì vậy ngày nay người ta gọi Big Bear còn một cái tên khác là thung lũng Holcomb. Gấu ở vùng này gọi là gấu xám, Grizzly Bear. Và từ phát hiện vàng như vậy, người ta đổ xô về vùng đất này. Và Big Bear là một thành phố nhỏ nhưng có một lịch sử rất lớn. And you never have to fight. Big Bear, he's iron tough. Big Bear's got a chest like a rug. Big Bear, he don't take no guff. He's Big Bear. Oh, Big Bear. Đi ra khỏi cổng làng. Big Bear. Xe ra khỏi cổng. Big Bear. Big Bear. Like Grandma and Grandpa used to play. Then I'll float on down the river to a Cajun hideaway. Rip away like Tom Sawyer. Ride a raft with old Huck Finn. Take a nap like Rip Van Winkle. They scream. Grandma and Grandpa used to play.
that comes from the heart. Play something with lots of feeling, 'cause that's where music has to start. Oh, play me some mountain music like Grandma and Grandpa used to play. Then I'll float on down the river to Cajun Hideaway. Hey, hey. When no one went except